Lần đầu gặp em, anh đã cảm thấy mình như đã có cảm xúc đặc biệt nào đó. Lúc đó nhìn em đáng yêu lắm. Anh không hoàn hảo, nhưng anh đối với em thực sự hoàn hảo theo cách anh làm. Giọng anh bẩm sinh là khô khan, nhưng vì em anh đã cố gắng nhỏ giọng. Anh ông cụ non, nhưng vì em chê nên anh cố xì tin cho chúng mình hợp nhau hơn. Anh rất cục mịch, nhưng vì em anh đã lãng mạn lên rất nhiều. Anh cũng không ga lăng với tất cả mọi người, duy nhất mình em được điều đó từ anh. Khi gặp người đàn ông xấu sẽ phải trưởng thành, và khi gặp người đàn ông tốt sẽ không cần phải trưởng thành. Và yêu anh, em không cần phải trưởng thành nữa đâu. Trải qua ngần ấy thời gian, trải qua ngần ấy khó khăn, anh chợt nhận ra rằng cuộc sống của anh nếu không có em sẽ trở nên vô nghĩa. Anh xin lỗi em vì đã hứa sẽ không bao giờ buông tay em dù có chuyện gì xảy ra, mà anh đã để em phải đau khổ chịu đựng một mình như vậy. Anh bước đến cuộc đời em, làm thay đổi mọi thứ, làm thay đổi cả suy nghĩ của em. Tình yêu đích thực, dù có xa cách bao lâu, thời gian dài cách mấy, nhưng chúng ta mãi luôn nghĩ về nhau. Đó là cả một quá trình mà mình sẽ vun đắp. Được yêu anh là điều hạnh phúc lớn nhất của cuộc đời em. Em cảm ơn anh vì tất cả. Em là ai giữa cuộc đời này? Em từ đâu bước đến nơi đây? Làm tôi say, làm tôi khát khao, trao nhau tình yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng, khi đôi tim rụng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi, vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau, dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chơi chơi cho anh một đời về sau, mãi vững tin cho anh một bờ vai ấm mềm. Khi anh yêu lòng, khi anh mỏi mệt, em vẫn mãi mãi không đổi rời. Anh đã từng hay nói giỡn và ghẹo em là nếu anh không cầu hôn em thì em có cầu hôn anh chứ. Vậy bây giờ em sẽ trả lời là em sẽ chịu toàn bộ trách nhiệm của cuộc đời anh. Anh có đồng ý không? Thank you.
mang xuống cho chị. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, ok.